Tao là nạn nhân của con vợ tao, bắt đầu nghi thức theo dõi con vợ tao tu luyện giảm cân. Thì giảm cân mà nó đốt tu bún bò full fry. Nó thêm vật phẩm giảm tội lỗi vào, thêm tí nóng tính để đốt cháy bừng ý chí giảm cân của nó. Không ổn rồi, tốc độ gắp của nó vượt ngưỡng kiểm soát. Chưa đủ, nó lại thêm công cụ hút nước dùng cấp độ cao. Đũa nó lia nhanh hơn cả tốc độ lương về. Miệng thì nhai, tay thì gắp, mắt thì liếc, còn miếng nào không. Đúng kiểu giảm cân bằng niềm tin, tăng cân bằng hành động. Thêm miếng nữa, hoàn tất đại pháp. Ăn xong nói mai ăn kiêng. Mai của năm nào thì không biết. Kết luận con vợ tao không ăn, nó đang tu luyện cảnh giới ăn sạch, không chừa cho tao miếng nào.